Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 49, sau khi trở về nội viện gặp Tô Thiên trưởng lão, Tiêu Viêm đã được ông chỉ điểm một vài việc rất quan trọng. Sau đó, khi nói chuyện xong xuôi, Tiêu Viêm cũng liền trở ra bên ngoài. Thật bất ngờ, Lâm Diễm cùng Tử Nghiên cũng đã chờ sẵn anh ấy ở đó. Theo lời của hai người, họ muốn sát cánh cùng Tiêu Viêm trở về Gia Mã Đế quốc, bởi vậy Tiêu Viêm cũng không thể từ chối. Chưa hết sau đó, Lâm Diễm còn rủ Tiêu Viêm đi tới đấu tràng một chuyến. Thấy vậy, Tiêu Viêm liền đồng ý và cùng Lâm Diễm đi tới đấu tràng. Và ngay khi hai người tới nơi, Liễu Kình và Lâm Tu Nhai cũng đã chờ sẵn ở đó. Xung quanh nơi này, khán giả sớm đã vây kín, những tiếng hỏi reo vang lên không ngớt. Ngay lập tức, nhìn Tiêu Viêm, Lâm Tu Nhai đã liền cất lời nói: "Tiêu Viêm, lần này không cần lưu thủ, ta cùng Liễu Kình sẽ thi triển toàn lực." Ở bên cạnh, âm thanh Liễu Kình cũng liền vang lên: "Đánh bại hai người chúng ta liền làm tay đấm của ngươi." Nghe vậy, Tiêu Viêm cười đáp: 10 chiêu, trong vòng 10 chiêu, nếu ta không thể cho hai người các ngươi rớt đài, vậy liền tính ta thua. Ha ha, thật là cuồng vọng, ngươi không muốn rút lại lời vừa nói chứ? Dứt lời, trên người Liễu Kình và Lâm Tu Nhai, đấu khí hùng hồn cũng liền bạo phát. Ở phía đối diện, chứng kiến cỗ năng lượng mạnh mẽ tới từ Liễu Kình cùng Lâm Tu Nhai, Tiêu Viêm mỉm cười nói: "Khó trách dám kiêu ngạo như vậy, hóa ra là có một ít sắp xếp từ trước." Trầm ngâm một hồi, nhìn hai người kia, Tiêu Viêm liền quát: "Chuẩn bị tốt chưa?" Nghe lời này của Tiêu Viêm, hai người Liễu Kình cùng Lâm Tu Nhai dùng hành động đáp lại. Nương theo đó, hai đạo thân ảnh đã liền phóng về phía trước. Đối diện với công kích đồng thời lao tới, Tiêu Viêm khẽ động, ngay lập tức thân hình liền hóa thành tia chớp liền lao đi. Sau đó, chiêu thứ nhất trên tay Tiêu Viêm cũng liền đánh thẳng về phía hai người Liễu Kình và Lâm Tu Nhai. Bởi vậy, đỡ lại một đòn này, đấu khí trên người Liễu Kình và Lâm Tu Nhai đồng thời bạo phát, sau đó toàn lực chống đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, dưới sức bạo phát của đấu kỹ, một vụ nổ đã ầm ầm bạo phát phá tan đấu tràng ở bên trong. Sau đó, chỉ sau tích tắc, khi khói bụi biến mất, thân ảnh Tiêu Viêm đã liền xuất hiện bên ngoài, và ngay lập tức Liễu Kình cùng Lâm Tu Nhai cũng đuổi theo sau. Lúc này đây, vẫn như trước, ba người lại đứng đối diện nhau, còn khán giả xung quanh, bọn họ cũng phải lùi ra xa để tránh bị công kích làm cho thương tổn. Và rất nhanh, sau một hồi im lặng, thân hình Tiêu Viêm bất chợt di động, lấy tốc độ kinh khủng, Tiêu Viêm đã liền lao về phía trước. Bởi vậy, chứng kiến tốc độ kinh người của Tiêu Viêm đang lao tới, trên tay Liễu Kình cùng Lâm Tu Nhai, thủ trảo cũng liền tung ra nhanh chóng đón đỡ. Ở phía xa, chứng kiến Tiêu Viêm thi triển thân pháp, mọi người vô cùng kinh ngạc, còn Mỹ Đỗ Toa, ánh mắt của nàng cũng trở nên vui vẻ đến lạ thường. Trên sân đấu, Tiêu Viêm sau 4 chiêu lần lượt tung ra, rốt cuộc anh ấy cũng chiếm được lợi thế lớn trước đối thủ của mình. Bởi vậy, trước thân pháp quỷ dị của Tiêu Viêm, Liễu Kình cùng Lâm Tu Nhai cũng liền đưa ra hành động ngay tức khắc. Nhưng theo đó, đấu khí trên người bộc phát, trường thương trong tay Liễu Kình cùng cái mí trong tay Lâm Tu Nhai cũng đồng thời bạo nộ. Sau đó, chỉ trong thời khắc ngắn ngủi, hai người đã liền phóng thẳng về phía trước toàn lực công kích Tiêu Viêm nhằm kết thúc trận đấu. Chứng kiến công kích đang lao tới, khi thế trên người Tiêu Viêm bạo phát, phóng người lên không trung, anh ấy liền dùng cước bộ đá văng hai người Liễu Kình cùng Lâm Tu Nhai ra xa khỏi sân đấu. Ở bên ngoài, chứng kiến hai người Liễu Kình cùng Lâm Tu Nhai bị đá văng ra bên ngoài, mọi người không khỏi kinh ngạc vô cùng. Ngơ ngác một hồi, sau đó tiếng hò reo cũng bầm bầm vang lên, nhất thời một cảnh tượng náo nhiệt cũng liền diễn ra tại học viện. Nhìn Tiêu Viêm, Liễu Kình cười khổ nói: "Tên kia quả thực quá kinh khủng, năm đó ta còn có thể cùng hắn liều mạng đến lưỡng bại câu thương, nhưng hiện giờ đã không thể nữa rồi." Ở bên cạnh, nghe vậy, Lâm Tu Nhai cũng gật đầu đáp: "Khó trách ngay cả Huân Nhi, cô gái xuất sắc như vậy cũng đem lòng yêu hắn." Còn Tiêu Viêm thấy hai người kia như vậy, anh ấy cũng liền đi tới nói chuyện với họ và cười đùa rất vui vẻ. Thế vậy, Lâm Diễm cũng liền tới, bốn người đứng chung một chỗ, sau đó nói chuyện rôm rả, nét tươi cười cũng liền xuất hiện trên mặt của Tiêu Viêm. Thời gian cứ thế qua đi, khi màn đêm buông xuống, ở bên trong một căn phòng nhỏ, Tiêu Viêm cùng Tiêu Ngọc và Tiêu Mị cũng đang bàn chuyện hết sức căng thẳng. Lần này trở về Vân Lam Tông, theo Tiêu Viêm, mọi chuyện sẽ rất nguy hiểm, bởi vậy theo anh ấy, mọi người sẽ tạm thời ở lại đây. Nghe Tiêu Viêm nói thế, Tiêu Mị và Tiêu Ngọc định phản bác, thế nhưng ngay lập tức họ liền bị Tiêu Viêm cản lại. Chính vì thế, họ chỉ biết gật đầu nghe theo nam nhân kia mà thôi. Màn đêm qua đi, khi bình minh ló dạng, ở bên trong rừng, bóng dáng Tiêu Viêm đang lặng im tại chỗ. Lúc này, anh ấy đã hoàn toàn tập trung tinh thần, sau đó chỉ trong tích tắc, anh ấy đã lại một lần nữa tiến vào không gian tu luyện để ấn quyết. Ở nơi đó, lấy đấu khí bao phủ cơ thể, Tiêu Viêm cũng liền kết thủ ấn. Nương theo đó, ánh vàng cũng không ngừng sáng lên, cẩn thận vận chuyển đấu khí, Tiêu Viêm cũng đồng thời kết thủ ấn làm không gian nơi đây vận chuyển đúng quỹ đạo của nó. Cuối cùng, khi thủ ấn đại thành, lấy cỗ năng lượng hùng hồn bạo phát, ở giữa không trung, thủ ấn màu ngọc bích cũng liền hiện ra. Sau đó, chậm rãi mở hai mắt, bàn tay khẽ động, một chưởng đánh ra, Tiêu Viêm liền đẩy thủ ấn bay về phía trước. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ cũng liền bạo phát làm đất đá bay tung tóe, mặt đất vì vậy cũng rung động kịch liệt. Đứng giữa không trung nhìn về phía đất đá vỡ vụn, Tiêu Viêm cũng có chút vui mừng. Ở bên cạnh, thấy vậy, Sực Lão âm thầm tán dương nói: "Khai Sơn ấn, không hổ là địa giao cao cấp đấu kỹ."
Lão sư, trước đây người có từng nghe qua bộ đấu kỹ này bao giờ chưa? Cái gì? Để ấn quyết thanh danh lớn như vậy, ta thế nào lại chưa nghe nói qua? Nói cho ngươi biết, năm đó ta cũng có hứng thú không nhỏ với bộ thủ ấn đấu kỹ này, đáng tiếc vẫn chưa thu được vào tay. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng kinh ngạc, thế nhưng sau đó anh ấy lại đột nhiên thở dài nói: Lão sư, đáng tiếc, Huân Nhi đưa cho ta quyển trục này thì bên trong thủ ấn đấu kỹ chỉ có 2 loại mà thôi. Tiểu tử, lòng tham quả không nhỏ, bộ đế ấn quyết này tuy là địa giai cao cấp đấu kỹ, thế nhưng nếu có thể tu luyện đại thành, nó còn có thể so sánh cùng thiên giai đấu kỹ. Xem ra, tiểu nha đầu của ngươi trong gia tộc hẳn có thân phận không tầm thường, có thể cho ngươi 2 loại trong đế ấn quyết cũng chính là cực hạn của nàng rồi. Nghe thấy chuyện này, Tiêu Viêm cũng cảm thấy kinh ngạc vô cùng. Cứ thế, hai thầy trò cũng liền trò chuyện rất nhiều việc liên quan tới đế ấn quyết. Cuối cùng, sau một hồi nói chuyện, khi nhắc tới chuyện tiền đánh Vân Lam Tông, Tiêu Viêm lại có chút dao động. Thế vậy, Dược lão liền nhìn học trò nói: lấy thực lực của ngươi hiện tại, muốn chắc chắn lấy mạng Vân Sơn cũng có chút khó khăn, thế nhưng cũng không phải không có khả năng. Lão sư, có biện pháp gì sao? Có, đem đế ấn quyết đệ nhị ấn tu luyện đến đại thành. Lão sư, hiện tại ta ngay cả đế ấn cũng không hoàn toàn nắm giữ, đệ nhị ấn làm sao có thể đây? Ha ha, một khi đã như vậy thì chỉ còn một cách mà thôi, dung hợp 3 loại dị hỏa, thi triển Phật Nộ Hỏa Liên. Cái gì? Dung hợp 3 loại dị hỏa, Phật Nộ Hỏa Liên? Đúng, nếu ngươi thật sự có thể đem 3 loại dị hỏa dung hợp thành Phật Nộ Hỏa Liên thì việc lấy mạng Vân Sơn không phải là điều nói xuông nữa. Nghe vậy, Tiêu Viêm mặc dù có chút kinh ngạc, thế nhưng làm theo lời Dược lão, anh ấy cũng liền tiến nhập trạng thái tu luyện. Nhưng theo đó, ngồi trên đỉnh núi, 3 cỗ năng lượng cùng 3 loại màu sắc của dị hỏa cũng liền xuất hiện xung quanh cơ thể Tiêu Viêm. Sau đó, theo bàn tay Tiêu Viêm chuyển động, chỉ sau thời gian ngắn, 3 loại dị hỏa cũng dần xuất hiện dấu hiệu dung nhập. Cuối cùng, một luồng hỏa diễm mới cũng được tạo ra, nhìn thấy nó, Tiêu Viêm cũng rất vui mừng, và ở bên cạnh, Dược lão cũng thế. Thời gian qua đi, trong lúc Tiêu Viêm đang chăm chỉ luyện tập thì đột nhiên ở phía xa, một con chim mang theo thông tin đã liền xuất hiện. Nhận lấy bức thư, Tiêu Viêm liền nhận được tin của Tiêu Lệ viết mọi chuyện đã sẵn sàng, tùy thời đều có thể rời đi. Thấy vậy, Tiêu Viêm rất vui mừng, ánh mắt đầy nhiệt huyết cũng liền nhìn về phía bầu trời xa xăm. Thời gian qua đi, ở tại bên ngoài học viện, Tiêu Viêm cùng mọi người đã có mặt đông đủ. Nhìn Tô Thiên trưởng lão, Tiêu Viêm hành lễ nói: Đại trưởng lão, mấy năm nay đa tạ ngài giúp đỡ, Tiêu Viêm suốt đời không quên ân tình của ngài, mọi việc của nhị ca đã tạm ổn, giờ là lúc ta cần phải đi rồi. Tiểu tử này, chuyến này cẩn thận một chút, ta sẽ phái người chú ý tới Tiêu Môn, chờ khi ngươi trở về sẽ thấy một Tiêu Môn vẫn như cũ. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng liền gật đầu đồng ý, sau đó quay về phía Hổ Gia và Ngô Hạo, Tiêu Viêm cũng liền cất lời nói: 3 năm ở chung cùng mọi người, Tiêu Viêm sẽ không quên, ngày sau nếu cần hỗ trợ, chỉ cần ta còn sống, mọi việc cứ việc đến Gia Mã Đế Quốc tìm ta. Tiêu Viêm, chờ ta cùng Hổ Gia tốt nghiệp, chúng ta sẽ liền đi tới Gia Mã Đế Quốc tìm ngươi. Được, đến lúc đó Tiêu Viêm ta chắc chắn sẽ cùng các ngươi không say không về. Nương theo lời nói Tiêu Viêm chấm dứt, ở bên cạnh, thanh âm bị Đỗ Toa trở lạnh lùng vang lên nói: có thể đi được chưa? Nghe vậy, Tiêu Viêm chợt lặng im một hồi, sau đó quay đầu lại, hai cánh khẽ động, anh ấy cũng liền phóng thẳng về phía trước. Ở phía sau, mọi người hai cánh khẽ động, ngay lập tức họ cũng đồng thời phóng đi hướng về phía bầu trời xa xa. Nhìn theo bóng lưng 6 người biến mất, Hổ Gia và Ngô Hạo cùng Tô Thiên trưởng lão trầm ngâm một hồi. Sau đó, nhìn về hướng Tiêu Viêm, Tô Thiên trưởng lão thở dài nói: tiểu tử, hy vọng không lâu sau sẽ có tin tốt truyền về. Và cũng trong lúc đó, ở tại Phong Thành, tất cả mọi người đều đã tụ tập đông đủ. Có thể nói, nhân lực lúc này là vô cùng hùng hậu, tất cả chỉ chờ Tiêu Viêm mà thôi. Và rốt cuộc, sau một đoạn thời gian, Tiêu Viêm cùng với 5 người cũng tới được Phong Thành, mang theo khí thế mãnh liệt, Tiêu Viêm cũng liền xuất hiện trước mọi người. Sau đó nhìn mọi người, Tiêu Viêm liền cất lời nói: các vị, thật xin lỗi đã để mọi người phải chờ đợi. Thấy vậy, tất cả đều hướng về Tiêu Viêm hành lễ. Còn Tiêu Viêm, trước mặt mọi người, anh ấy thanh âm đột nhiên vang lên nói: hôm nay các vị đến tương trợ, Tiêu Viêm sẽ ghi nhớ trong lòng, chờ sau khi chuyện này thành công, chắc chắn sẽ có một phần thù lao khiến cho mọi người thỏa mãn. Nương theo lời nói Tiêu Viêm chấm dứt, khí thế hùng hồn của cường giả cũng liền bộc phát. Sau đó, tất cả đều lập tức lên thuyền tiến về phương xa. Ở phía trước thuyền, lấy khí thế mạnh mẽ, Tiêu Viêm liền quát: Gia Mã Đế Quốc, Vân Lam Tông, Tiêu Viêm ta đã trở lại. Đến đây thì hết tập 50/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại.